Nay trời nóng quá. Em yên tâm, chút nữa mưa cho coi. Trời, mưa thì sao mình đi chơi được? Yên tâm đi, Sài Gòn mưa có 10 phút à. Lỡ đang đi mà em bị ướt thì sao? Yên tâm, anh có đem theo áo mưa rồi. Lỡ áo mưa bị rách thì sao? Yên tâm, anh đem 2 cái lận. Lỡ gió thổi bay mất áo mưa thì sao? Yên tâm, anh có đem băng keo. Lỡ băng keo không dính thì sao? Yên tâm, anh còn dây ràng. Lỡ dây ràng đứt thì sao? Yên tâm, anh còn... Anh, gì? Em thấy anh lo còn nhiều hơn em nữa đó.